Trong những góc khuất của thế giới chúng ta, nơi logic trở nên vô nghĩa và nỗi sợ hãi bén rẻ, có những người dám đối mặt với điều chưa biết. Ed và Lorraine Warren là hai người như vậy. Họ không phải những nhà khoa học mặc áo choàng trắng hay những linh mục trong bộ lễ phục lộng lẫy. Họ là những cá nhân bình thường đã đáp lại một lời kêu gọi phi thường. Ed là một nhà trừ quy học, người duy nhất được Vatican công nhận mà không phải là giáo sĩ. Lorraine, một nhà ngoại cảm tài năng, một tâm hồn nhạy cảm có thể cảm nhận tiếng vọng của bóng tối. Cùng nhau, họ tạo thành một bức tường thành chống lại những thế lực vô hình, một ngọn hải đăng hy vọng cho những gia đình bị thế lực siêu nhiên khủng bố. Công việc cả đời của họ chứng minh một thực tế đáng sợ. Cái ác là có thật và nó không ngừng nghỉ. Danh tiếng của họ được tôi luyện trong vô số trận chiến chống lại điều vô hình. Bộ sưu tập là lời nhắc nhở hữu hình về những trận chiến họ đã chiến đấu. Năm 1971, gia đình Perron với 5 cô con gái nhỏ tin rằng họ đã tìm thấy ngôi nhà mơ ước của mình, một ngôi nhà nông trại cũ rộng lớn ở Harrisville, Rhode Island. Nó được gọi là biệt thự Old Arnold, một nơi có vẻ đẹp mộc mạc và cuộc sống thôn quê yên bình. Nhưng giấc mơ nhanh chóng tan vỡ, biến thành một cơn ác mộng kéo dài hàng thập kỷ. Ngôi nhà không trống rỗng, nó bị chiếm đóng bởi một đội quân linh hồn, một số tinh quái, một số đau buồn, nhưng một trong số đó tràn ngập một sự độc ác sâu sắc đến mức nó tìm cách hủy diệt gia đình từ bên trong. Cuộc sống lý tưởng mà họ đã hình dung được thay thế bằng một bầu không khí sợ hãi thường trực, một cảm giác bị theo dõi bởi những đôi mắt vô hình đầy hận thù cổ xưa. Các hiện tượng bắt đầu một cách tinh vi như chúng thường xảy ra. Cưa sẽ keo kết mờ và đóng sầm lại. Mùi thịt thối rữa đột nhiên tràn ngập căn phòng, chỉ biến mất vài giây sau đó. Những đứa trẻ kể lại việc nhìn thấy những bóng ma, những hình bóng mờ ảo lướt qua hành lang vào ban đêm. Người mẹ Caroline Perron trở thành mục tiêu chính của thực thể độc ác nhất, một linh hồn được xác định là Bathsheba Sherman. Bà là một người phụ nữ bị buộc tội phù thủy, đã sống trên mảnh đất này vào thế kỷ 19. Bổ lại ngôi nhà và lịch sử đen tối của nó, mãi mãi bị tổn thương bởi thời gian của họ trong ngôi nhà nông trại đáng sợ. Nó trông giống như một món đồ chơi trẻ con, một con búp bê Raggedy Ann đơn giản, tóc bằng sợi mất cúc, áo lớp vải khâu và nụ cười ve, nhưng bên trong ẩn chứa một đường dẫn cho một thứ không thánh thiện. Câu chuyện về Annabelle không bắt đầu trong một biệt thự Gothic, mà trong một căn hộ nhỏ được chia sẻ bởi hai y tá trẻ vào năm 1970. Con búp bê là một món quà, nhưng nó nhanh chóng trở thành nguồn gốc của nỗi kinh hoàng không thể giải thích được. Hai y tá, Donna và Angie, sẽ về nhà và thấy con búp bê ở những căn phòng khác so với nơi họ đã để nó. Đôi khi nó sẽ ở một vị trí khác, chân bắt chéo hoặc tay giơ lên. Sau đó, nó bắt đầu để lại những tin nhắn, những ghi chú nhỏ, được viết bằng chữ viết tay trẻ con trên giấy da, cầu xin, hãy giúp chúng tôi. Hai người phụ nữ, bối rối, nhưng đầy lòng trắc ẩn, đã liên lạc với một nhà ngoại cảm. Nhà ngoại cảm kể cho họ nghe câu chuyện về một cô bé tên là Annabelle Higgins, người đã chết trên mảnh đất này nhiều năm trước, không phải cho một hồn ma trẻ con vô hại, mà cho một thứ gì đó độc ác hơn nhiều. Hoảng sợ, các y tá cuối cùng đã liên lạc với Ed và Lorraine Warren. Năm 1986, gia đình Snedeker chuyển đến Southington, Connecticut, hy vọng được ở gần bệnh viện nơi con trai cả của họ, Philip, đang điều trị ung thư. Ngôi nhà họ thuê rộng rãi và giá cả phải chăng, một phước lành cho gia đình đang chịu nhiều căng thẳng. Nhưng họ nhanh chóng phát hiện ra lý do đáng sợ cho mức giá thấp. Ngôi nhà từng là nhà tang lễ Hallahan. Tầng hầm vẫn còn giữ thiết bị nhà xác, bàn ướp xác, dụng cụ nhà xác không hề hay biết. Gia đình đã chuyển đến một nơi hoàn toàn bão hòa với cái chết và nỗi buồn. Bóng tối trong ngôi nhà không chỉ dai dẳng, nó còn thông minh và thành thật mà nói độc ác. Hoạt động kỳ lạ dường như tập trung vào Philip, người có tình trạng suy yếu do điều trị ung thư khiến anh đặc biệt dễ bị tổn thương. Anh bắt đầu trải qua những ảo giác sống động, đáng sợ về những hình bóng di chuyển trong bóng tối. Tính cách của anh thay đổi đáng kể. Anh trở nên thư mình và tức giận, và kỳ lạ bị ám ảnh bởi các dụng cụ nhà xác trong tầng hầm. Anh sẽ dành hàng giờ dưới đó viết thơ và về những hình ảnh đáng sợ. Philip nói với cha mẹ rằng những linh hồn trong nhà đang nói chuyện với anh, chỉ cho anh thấy mọi thứ. Nhưng ngay sau đó, những hiện tượng kỳ lạ này đã lấn sang phần còn lại của gia đình. Một cuộc thanh tẩy tâm linh nhằm xua đuổi cái ác sâu xa đã biến ngôi nhà của một gia đình thành một địa ngục trần gian, một nơi mà người chết từ chối yên nghỉ. Câu chuyện này khét tiếng.
một nền tảng của truyền thuyết siêu nhiên Mỹ, 112 đại lộ Ocean, Amityville, New York. Vào tháng 11 năm 1974, Ronald DeFeo Jr. đã giết hại cả gia đình mình một cách có hệ thống ngay trên giường ngủ của họ. Chỉ một năm sau, George Cathy Lutz và 3 đứa con của Cathy đã mua ngôi nhà với giá hội, có lẽ nghĩ rằng họ có thể xây dựng một cuộc sống mới ở đó. Họ chỉ trừ được 28 ngày. Một linh mục đến ban phước cho ngôi nhà bị một bàn tay vô hình tát và nghe thấy một giọng nói ma quỷ ra lệnh cho ông ta, cút đi. Từng đàn ruồi xuất hiện vào giữa mùa đông, những điểm lạnh lẽo trôi qua các căn phòng. George Lutz bắt đầu thức dậy vào lúc 3 giờ 15 sáng mỗi ngày, cùng thời điểm mà vụ giết người DeFeo được cho là đã xảy ra. Gia đình Warren được gọi đến để điều tra sau khi gia đình Lutz bỏ trốn. Cùng với một đoàn làm phim truyền hình, họ đã tiến hành một buổi gọi hồn trong nhà. Vụ án Amityville vẫn là chủ đề tranh cãi gay gắt. Một câu chuyện ma ám làm mở ranh giới giữa sự thật, hư cấu và sức mạnh đáng sợ của sự ám thị. Vùng ngoại ô yên tĩnh Enfield của London đã trở thành tâm điểm của một trong những vụ án poltergeist được ghi nhận và tranh cãi nhiều nhất trong lịch sử. Vụ ma ám bắt đầu vào tháng 8 năm 1977 trong một ngôi nhà hội đồng khiêm tốn. Peggy Hodgson, 4 đứa con của bà. Nó bắt đầu khá đơn giản, tiếng gõ vào tường đồ đạc như một chiếc tù ngăn kéo nặng từ trượt trên sàn nhà. Gia đình Hodgson, đặc biệt là Janet, 11 tuổi, Margaret, 13 tuổi, đã trở thành tâm điểm của một cơn bão siêu nhiên sẽ hoành hành trong hơn một năm, thu hút các nhà điều tra siêu nhiên, những người hoài nghi, giới truyền thông, tất cả đều háo hức tìm hiểu những sự kiện không thể giải thích được đang diễn ra bên trong những bức tường đó. Một giọng nói trầm, Khan bắt đầu nói qua Janet, tự xưng là Bill Wilkins, Ed Warren, Lauren Warren đã đến Anh để điều tra trực tiếp. Họ nghi ngờ một thực thể ma quỷ mạnh mẽ hơn đang giật dây. Những bức ảnh Janet dường như lơ lửng giữa không trung vẫn mang tính biểu tượng và đáng lo ngại sâu sắc. Sự nghiệp của Ed và Lauren Warren, thành thật mà nói, buộc chúng ta phải đối mặt với một số câu hỏi khá khó chịu. Hồ sơ vụ án của họ đọc giống như kịch bản của một bộ phim kinh dị. Điều này đã dẫn đến việc tạo ra một vũ trụ điện ảnh bom tan, nơi công việc cả đời của họ được kịch hóa cho khán giả toàn cầu. Nhưng khi đèn sáng lên và phần giới thiệu kết thúc, một câu hỏi lạnh người vẫn còn đó. Bao nhiêu trong số đó là thật? Thực tế được gia đình Warren điều tra kết thúc ở đâu? Và sự tô vệ của Hollywood bắt đầu từ đâu? Gia đình Warren không bao giờ nào núng trong niềm tin của họ. Đối với họ, cái ác không chỉ là một khái niệm hay một phép ẩn dụ. Nó là một cái lực lượng hữu hình chủ động trong thế giới. Họ tin rằng họ là những người lính trong một cuộc chiến tâm linh, một cuộc chiến vì linh hồn của nhân loại. Những người hoài nghi, tất nhiên, đưa ra những lời giải thích thay thế cho mọi trường hợp. Có lẽ sự thật nằm ở vùng xám giữa hai thái cực này. Tâm trí con người là một thứ mạnh mẽ và dễ bị ám thị. Một tiếng kèo kẹt trong một ngôi nhà cũ, một cái bóng ở khóe mắt. Nhưng điều này có thể được khuếch đại bởi nỗi sợ hãi và căng thẳng thành một thứ gì đó thực sự quái dị. Cuối cùng, câu hỏi về niềm tin là một vấn đề cá nhân. Và chúng để lại cho chúng ta một câu hỏi cuối cùng, ám ảnh: nếu siêu nhiên là có thật, liệu có ai thực sự an toàn không?